còn lại thằng cái bẫy cũ. Trước này để ngủ đây mọi người. Này còn lại nó ăn bẫy lại. Sập một cái rồi, sập cái bẫy rồi. Ô lại được một con nữa kìa, lại được một con nữa kìa, con rất to luôn mọi người nha. Cái này thì lại không dính. Cái ở trên này thì dính một con chuột đây, chuột hang luôn mọi người ạ. Cái này thì không sạch. Con sót nó rất là khôn mọi người ạ. Bình thường mình bấy như này thì con sót thì không bao giờ dính nha. Còn trên này lại dính một con nữa. Con sót này khôn lắm. Hey, cái bẫy này này không sắt này. Con chuột hang này, chuột rừng này. Hôm nay cũng chưa to lắm.